chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Nhưng ngoài tiêu đề thì trong video ngày hôm nay sẽ là một video nói về chủ đề học tiếng Anh. Thì đối với những ai mà mới sang Mỹ hoặc là sắp sửa có ý định sang Mỹ định cư thì sẽ có một câu hỏi chung, đó chính là sang Mỹ thì học tiếng Anh ở đâu. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ về những cái kinh nghiệm, những cái nơi mà mình đã từng học cũng như là những cái cảm nhận của mình về những nơi này. Thì mình đã từng học 3 nơi. Đầu tiên là Adult School, thứ hai là College và thứ ba là Library, là thư viện. Trường đầu tiên mà mình học khi mà mình mới bắt đầu đến Mỹ đó chính là trường Adult School. Thì tiếng Anh mà mình học thì được gọi là ESL. Thì ESL có nghĩa là English as Second Language. Trước khi mà mình tham gia cái lớp học này thì họ sẽ cho mình làm cái bài kiểm tra năng lực. Thì mình sẽ làm bài kiểm tra trên máy, thì sẽ gồm là một cái phần là mình sẽ nghe và mình sẽ chọn câu trả lời, và có một phần nữa là phần mình sẽ đọc những cái bài hội thoại hoặc là những cái bài văn ngắn ngắn, và sau đó là sẽ tìm câu trả lời. Thì cái bài kiểm tra này sẽ không gồm phần nói, nên là chỉ có hai phần là phần nghe và phần đọc và tìm câu trả lời thôi. Thì sau khi mà mình có kết quả ngay lập tức thì sau đó là họ sẽ chia lớp cho mình. Thì ở trường Adult School thì họ sẽ có 5 cái level khác nhau, 5 cái trình độ khác nhau từ cơ bản đến nâng cao. Những lớp học này thì chủ yếu là về ngữ pháp. Thì đối với những ai mà còn yếu ngữ pháp hoặc là muốn cải thiện thêm ngữ pháp thì cũng là một cái nơi tốt để mọi người học lại từ đầu. Trong cái quá trình học thì ngoài học ngữ pháp ra thì thầy cô giáo cũng sẽ cho mình chơi những cái trò chơi để có những cái tương tác đối với những các bạn trong lớp học. Thì những cái trò chơi mà mình đã từng chơi trong lớp như là có một số những cái từ mới, và một bạn sẽ đứng lên và miêu tả cái từ mới đấy bằng cách là mình không nói trực tiếp cái từ mới đấy, và mình sẽ miêu tả làm sao để những các bạn khác có thể đoán được là cái từ mình đang nói đấy là từ gì. Và ngoài ra thì các thầy cô giáo cũng sẽ cho mình những cái chủ đề để mình có thể là thảo luận với bạn bè. Bởi vì đây là trường học nên là mình đi học thì cũng sẽ có điểm danh, nên những ai mà có nhiều thời gian và có thể chắc chắn là tham gia được khóa học xuyên suốt, bởi vì là ở Adult School thì là họ sẽ dạy từ thứ hai đến thứ sáu, thì sẽ có lớp buổi sáng và lớp buổi chiều, cũng có cả lớp buổi tối. Bởi vì là họ có điểm danh nên là nếu mà mình vắng mặt từ 2 đến 4 buổi gì đấy mình không nhớ rõ, nhưng nếu mà mình vắng mặt quá cái số buổi quy định của họ thì họ sẽ cho mình thôi học. Nên là những anh chị nào mà có nhiều thời gian thì có thể cân nhắc để học ở Adult School. Đối với những cái lớp ngữ pháp này thì là hoàn toàn là miễn phí 100%. Ngoài ra thì họ cũng có những cái lớp giao tiếp khác. Nhưng mà đối với cái lớp giao tiếp thì mình phải trả tiền. Và mình nhớ là khi mà mình học lớp giao tiếp là mình đã trả 135 đồng gì đấy cho một khóa học. Thì là 3 tháng và mỗi tuần mình sẽ học 2 buổi, và mỗi buổi là tầm hơn 1 tiếng, tầm 1 tiếng rưỡi ở đấy. Ai muốn thử học những lớp này thì cũng có thể tham khảo, nhưng mà đối với bản thân mình thì bởi vì là bây giờ mình biết có rất là nhiều những cái lớp học mà giao tiếp mà mình có thể tham gia miễn phí, và ngoài ra lại có cả thêm nhiều cơ hội để nói chuyện với người bản xứ nữa, nên nếu mà để mình chọn thì chắc chắn là mình sẽ không chọn cái lớp học này. Bởi vì là thứ nhất là mình phải trả tiền, thứ hai là hầu như thời gian mình là nói chuyện với bạn bè chứ không có nhiều thời gian để nói chuyện với thầy giáo. Thì để đăng ký những cái lớp học này thì các bạn có thể vào Google Maps và search là Adult School, thì sẽ hiện ra những cái trường học gần với nhà mình. Và trong cái Google Maps thì họ sẽ có cái trang web của trường, và mình sẽ vào trang web trường và đăng ký học. Trường thứ hai mà mình tham gia sau khi mà mình kết thúc học ở Adult School là trường College School. Nếu mà học tiếng Anh ở trường college thì sẽ có hai loại, đó là một loại non-credit và một loại là credit. Thì hiểu nôm na non-credit là những cái trình độ thấp và mình học miễn phí, mình không phải trả phí. Còn nếu mà mình muốn học cao hơn thì mình sẽ học những cái chương trình trả phí. Thì mình đã học 3 tháng ở trường college cho cái lớp học non-credit. Thì dù là không phải trả tiền nhưng mà họ dạy cũng rất là bài bản. Thì ở trường college thì họ sẽ phân ra thành các lớp khác nhau, ví dụ như là nghe nói và đọc viết, hoặc là ngữ pháp. Về ngữ pháp thì giữa trường Adult School và trường college thì cái trình độ cơ bản thì nó cũng gọi là tương đương nhau, thì họ cũng sẽ có cái phương pháp dạy ngữ pháp thì cũng tương đương nhau. Nhưng mà ở college school thì là thầy cô giáo sẽ cho mình nhiều bài tập hơn, và mình cảm thấy là có khá nhiều áp lực hơn, bởi vì là mình sẽ phải làm bài đúng thời gian và phải nộp cho thầy cô giáo đúng thời gian nữa. Và ngoài ra thì cô giáo sẽ cho mình làm những cái đoạn văn ngắn, ví dụ như là tả cảnh những cái nơi nào mà bạn đã đến và bạn yêu thích, hoặc là việc mua sắm online hoặc là mua sắm trực tiếp thì cái nào bạn thích hơn.
thì mình thấy rằng là tuy làm những cái bài văn này mất khá là nhiều thời gian và mình sẽ phải suy nghĩ rất nhiều, nhưng mà nó cũng đã giúp mình rất nhiều trong việc tư duy và giúp mình trong giao tiếp nhiều hơn, bởi vì là trong quá trình mà mình làm bài văn thì mình đã hình thành những cái tư duy trong đầu, và khi mà mình có cái chủ đề đấy, khi mà mình nói về một chủ đề đấy với ai thì mình đã có sẵn những cái ý tưởng trong đầu để mình nói ra. Về lớp nghe nói thì mình cũng đã học được rất nhiều từ lớp này, đó chính là rèn luyện cái sự tự tin. Thì trong lớp thì cô giáo cũng sẽ cho mình những cái chủ đề để mình có thể làm nhóm hoặc làm một mình, thì mình cũng sẽ tả về những cái chủ đề khác nhau, ví dụ như là về kiến trúc, hoặc là tả về cảnh, hoặc rất là nhiều chủ đề khác nhau. Thì mình sẽ phải thuyết trình trước mọi người, thì sẽ trình chiếu hình ảnh và mình sẽ phải nhớ những cái bài mà mình đã những cái bài mà mình đã chuẩn bị trước, và sau đó là thuyết trình trước lớp. Thì cái điều này làm cho mình từ một người mà cực kỳ ngại nói tiếng Anh, và sau đó là mình cảm thấy mình tự tin lên rất là nhiều. Tuy là những cái lúc ban đầu, những cái lúc mà mình mới đứng trước lớp mình nói thì rất là khó và rất là ngại, nhưng mà sau một thời gian thì mình đã thấy là mình đã tự tin lên rất là nhiều. Thì bên cạnh lớp non-credit thì sẽ có lớp credit, thì là lớp mà mình sẽ phải trả tiền, và cũng như là mình sẽ phải làm bài kiểm tra đầu vào như là học ở AdultScore. Thì sau khi mà mình làm bài kiểm tra thì họ sẽ quyết định xem là cái năng lực của mình ở đâu, và họ sẽ cho mình học cái lớp tương ứng với năng lực của mình. Thì đối với những ai mà muốn học lên cao, hoặc là vào học đại học, hoặc là học lên cao nữa, thì nên học cái lớp credit này. Thì đối với bản thân mình thì mình chỉ học tiếng Anh để hỗ trợ cho cái việc giao tiếp, nên là mình mới dừng ở cái việc học ở non-credit. Thì sau khi mà mình học tiếng Anh ở college course được khoảng 3 tháng thì đúng cái lúc đấy là dịch bùng phát, thì tất cả các trường học đều đóng cửa. May mắn là mình có một người bạn, thì người bạn đấy giới thiệu cho mình là thư viện có nhiều lớp học miễn phí lắm, sao không đăng ký đi. Thế là mình đã thử đăng ký học lớp học ở thư viện. Ở thư viện thì họ có rất là nhiều lớp học khác nhau dành cho người nhập cư, ví dụ như là học tiếng Anh này, học giao tiếp tiếng Anh, hoặc là những câu lạc bộ sách. Thì tất cả những lớp học này đều là miễn phí. Tuy là họ không có giáo viên chuyên nghiệp như là ở Adult School hoặc là ở college, thay vào đấy là họ có rất là nhiều người tình nguyện, và họ đều là người bản xứ. Tùy thư viện thì sẽ có cách dạy khác nhau. Có những thư viện thì họ có chuẩn bị những cái giáo trình cụ thể, ví dụ như là họ chuẩn bị một đoạn văn và mình sẽ đọc trong lớp, và có những câu hỏi để mình có cái thảo luận với những cái người cùng học với mình. Có những cái từ mới hoặc những cái gì mình không hiểu thì mình sẽ hỏi trực tiếp cái người tình nguyện. Và ngoài ra thì có những lớp thì họ chuyên về nói chuyện, thì họ sẽ có những cái chủ đề, hoặc là đến lớp mình cũng như là mình đi gặp bạn bè, mình nói chuyện bình thường để trau dồi cái khả năng giao tiếp của mình. Những ai mà đang tìm kiếm cái môi trường để thực hành tiếng Anh, cũng như là có thêm cái cơ hội để giao tiếp với người bản xứ, thì học những cái lớp thư viện này là một cái cơ hội rất tốt để mọi người có thể thực hành tiếng Anh, cũng như là mình có thể là kết bạn, có những cái người bạn mới và hiểu hơn về văn hóa của những cái bạn từ nước khác. Và để đăng ký những cái lớp học này thì cũng hết sức là đơn giản, mình cũng không cần phải làm bài test, mình chỉ cần vào trang chủ của thư viện và mình điền email cũng như là tên, và sau đó là mình sẽ có họ sẽ gửi cho mình cái đường link, sau đó là mình chỉ cần đợi đến thời gian lớp học bắt đầu và mình tham gia. Mình đã tham gia lớp học ở thư viện từ đầu mùa dịch đến giờ đã gần 2 năm, và nhờ những cái lớp học này mà mình đã cải thiện được tiếng Anh của mình rất là nhiều, và mình đã tự tin hơn rất nhiều khi mà nói chuyện trước đám đông. Vì trước đấy là mình rất là ngại, thực sự là tiếng Anh kém, rất là ngại, không dám nói trước mọi người, cũng không dám tự tin nói trước đám đông. Nhưng mà sau khi thời gian mà mình tham gia những cái lớp học này thì ngoài mình có những cái người bạn mới ra thì bây giờ mình cũng đã tự tin hơn rất là nhiều. Đối với những ai mà thích đọc truyện thì ở thư viện họ sẽ có những cái book club, thì mỗi thư viện sẽ có một kiểu học khác nhau. Có những thư viện thì sẽ là cùng nhau đọc quyển sách ở trong lớp, nhưng cũng có những thư viện là mình sẽ đọc quyển sách trước, và khi mà đến lớp mình sẽ trao đổi hoặc là thảo luận với những cái người bạn khác về cảm nghĩ của mình về quyển sách, cũng như là thảo luận về cái nhân vật ở trong quyển sách. Đối với những ai mà không có quá nhiều thời gian để tham gia liên tục những cái lớp học hàng ngày ở Adult School hay là College School,
Thì tham gia thư viện thì nó rất là linh hoạt, bởi vì là những khi nào mà mình có lịch hoặc là mình muốn tham gia một cái giờ cụ thể nào đấy thì mình chỉ cần lên trang web của thư viện và mình đăng ký thôi. Vừa rồi là một chút kinh nghiệm của mình về việc học tiếng Anh ở Mỹ, thì mong rằng là các anh chị em mà những người đang tìm kiếm cái nơi học tiếng Anh của mình sẽ tìm được một nơi thích hợp nhất cho mình. Nếu mà mọi người thích video của mình cũng đừng quên cho mình một like và đừng quên là nhấn kênh đăng ký để cập nhật những video mới nhất của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã xem hết video. Bye bye!